kênh YouTube Chuyện Có Tiếng Đạt. Thì ngày hôm nay tôi sẽ giới thiệu các bạn một dòng máy hàng mới, máy hàng mít. Thì đầu tiên mình sẽ nói sơ về phía sau. Phía sau chúng ta có một công tắc mở, một lỗ hàn khí, quạt gió, dây dài 2 mét. Phía bên hông có thương hiệu của máy Rotec và máy là sử dụng GBT. Máy số máy là 2050 mAh. Không gian máy nó được cải tiến mới, không gian rộng hơn để chúng ta có thể bỏ những lô dây lớn hơn. Phía trước máy chúng ta sẽ có một đồng hồ ampe, đồng hồ volt, có 4 đèn thông báo, đèn nguồn, đèn chuyển qua chế độ mix, đèn báo nhiệt và đèn báo lỗi. Chúng ta có một volume độ nổi của que hàng, một công tắc chuyển chế độ mix và là máy hàng. Hai volume này là một volume của volt và ampe. Chúng ta có một dây hàng chuyển xuống chế độ mix, ổ để gắn dây mix, và ổ âm dương để ra hàng que. Các bạn muốn xem chi tiết của máy này hãy kích vào link ở bên dưới đã ở phần mô tả.